Ba ơi, cháu về rồi. Chi Chi, con ngoan của bà. Chi Chi, cuối cùng con cũng về rồi. Bà nhớ con chớt đi được. Ba ơi, cháu về rồi. Sau này cháu sẽ không bao giờ rời xa bà nữa. Về là tốt rồi. Đây là Tư Thần và Hòa Hòa. Bán gì đó, để cháu mang vào nhà rồi nói chuyện. Vào trong nhà đi. Bà vội vàng ôm lấy đồ ăn mang về. Đồ đạc trong nhà trông bình thường, nhưng được bày biện ngăn nắp, không một hạt bụi. Nhìn là biết bà là người hiểu biết. Khó khăn cho cháu khi nuôi hai đứa trẻ tốt như vậy. Khi cháu ở cử, mẹ cháu ngày nào cũng hầm đủ loại canh cho cháu. Hai đứa trẻ không hề chịu thiệt thòi về ăn uống. Nhìn ra rồi, cháu ở cử tốt đấy. Sinh hai đứa con rồi mà vẫn hồng hào như vậy. Nhưng mà, để bà làm cho cháu ít đồ ăn thuốc bổ nữa nhé. Dù sao thì cháu cũng bổ bụng, là có đụng dao kéo. Cần phải bồi bổ nguyên khí cho tốt. Cháu nghe theo bà hết. Nhưng mà bà ơi, chúng ta có thể không dùng những vị thuốc đắng quá được không ạ? Nếu không thì phí cả bát canh ngon, làm cho nó đắng ngắt. Con mèo nhỏ tham ăn này, còn kén chọn cả thuốc tốt nữa, có biết không hả? Nhưng mà chớt là để bồi bổ cho con đấy. Không cần mua thêm thuốc đâu ạ. Bà ơi, vậy con ăn thuốc bổ có ảnh hưởng đến hai đứa nhỏ không ạ? Hai đứa nó còn bé quá, không được bồi bổ quá nhiều. Yên tâm, bà biết chừng mực. Chắc chắn sẽ không để hai đứa bé chịu khổ một chút nào. Thôi được rồi, mọi người ngồi xuống đi. Tôi đi xào thêm một món nữa. Mấy đứa về cũng không báo cho tôi. Tôi tự làm một ít cháo rồi. Bà ơi, không cần phải làm phiền vậy đâu. Hôm nay vui, chúng ta ra ngoài ăn một bữa ngon đi ạ. Tiết kiệm một chút đi. Hai đứa nhỏ còn bé. Sau này còn nhiều chỗ cần dùng tiền lắm. Bà ơi, bà cứ nghe con đi. Ra ngoài ăn, bây giờ mỗi lần con ra ngoài tiêu dùng đều dùng mua theo nhóm cha kiểu Mỹ giảm giá 50%. Ăn một bữa lẩu có thể tiết kiệm được 100-200 tệ đấy. Không tốn bao nhiêu tiền đâu. Nếu đi du lịch vào dịp mùng 1 tháng 5, ăn uống vui chơi nên dùng nghe theo con. Theo nhóm. Được không ạ? Chúng ta ra ngoài ăn. Mình đi ăn ngoài thôi. Vừa nói, bà ngoại hình như nhớ ra chuyện gì đó. Đứng dậy tìm đồ trong phòng. Khó mà biết bà ngoại cháu cũng tinh thông y thuật. Đây là một bí mật đấy. Cháu tuyệt đối đừng kể cho ai biết nhé. Y thuật của bà ngoại ta lợi hại lắm. Nhưng với người ngoài, bà ấy không bao giờ nói với người không quen biết là mình biết y thuật. Ngay cả những người hàng xóm mấy chục năm cũng chỉ biết bà ấy bắt mạch được, biết nấu thuốc bổ, chứ không biết gì hơn. Lúc này Tư Thần càng thêm nghi hoặc. Biết y thuật cũng đâu phải chuyện gì xấu hổ. Tại sao bà ngoại lại không dám cho người khác biết, ngay khi anh ta còn đang vắt óc suy nghĩ? Bà ngoại cầm một hộp gỗ nhỏ đi ra. Đây là mấy cái vòng bạc của ta, vẫn là những cái mà chỉ hồi nhỏ từng đeo. Vừa hay cho Hòa Hòa và Mại Mại đeo. Trong túi vải nhỏ này là một ít dược liệu và khăn tắm. Xương cá đặt bên cạnh trẻ con có thể giữ bình an, giúp các cháu ngủ ngon vào ban đêm. Không khóc nhè, dược liệu bên trong là ta mới pha chế. 2 miếng xương cá là của chỉ hồi nhỏ dùng qua. Bà ngoại, cháu cảm ơn bà. Chúng ta là một nhà, không cần cảm ơn quà cảm ơn lại. Tư Thần thấy bà ngoại như vậy, thật sự là vì hai đứa trẻ, trong lòng đương nhiên vô cùng vui vẻ. Ba người ngồi xuống trò chuyện nhà. Bà ngoại, nghe nói tối qua bọn họ ở nhà khách. Tư Thần còn định ra ngoài thuê nhà ở. Mau bảo Tư Thần đưa Diệp Tiểu Niên và Diệp Thiên Thiên đều gọi qua đây. Sân nhà ta không nhỏ, các cháu dọn hết qua đây ở. Bà ngoại, nhiều người chúng cháu ở đây không tiện. Có gì mà tiện với không tiện? Bình thường chỉ có một bà già ta hiu quạnh. Các cháu ở cùng ta cũng thấy vui vẻ hơn. Tư Thần, nhà chúng ta đủ ở. Không cần ra ngoài tìm nhà nữa. Cháu cũng muốn ở cùng bà ngoại nhiều hơn. Nhìn dáng vẻ đáng thương của Mộc Lan China, Tư Thần cuối cùng cũng đồng ý. Sân nhỏ của bà ngoại lớn hơn anh tưởng tượng rất nhiều. Bấy nhiêu người bọn họ miễn cưỡng có thể chen chúc. Bàn bạc xong sau khi ăn cơm anh sẽ đi nhà khách đón người trước.
Anh Trần, đợi khai giảng 3 chúng ta sẽ học cùng một lớp. Cậu cũng học kinh tế học à, có học nổi không đấy? Tôi cũng chẳng thích cái gì khác. Kiếm cái bằng tốt nghiệp thôi. Nhưng có cậu và Trắc Nhiên ở đây, tôi cũng không sợ không tốt nghiệp được. Cậu giỏi thật. Vậy mà chạy đến Đại học Kinh Thành để kiếm bằng tốt nghiệp, dũng khí đáng khen. Không tin một lái xe đưa Tư Thần đến Phỉ Thúy Hạng. Để lại cho anh ấy một địa chỉ của anh ấy, rồi lái xe đi. Vốn dĩ cái sân nhỏ lạnh lẽo tiêu điều, vì sự xuất hiện của Tư Thần và những người khác, mà trở nên náo nhiệt ngay lập tức. Ngoại bà bận trước bận sau giúp thu dọn chỗ ở. Nan Chi các cháu dẫn theo con cái ở phòng phía đông. Ba và Thiên Thiên ở phòng phía tây. Tiểu Niên thì chịu khó ở tạm phòng phía đông. Ngoại bà tuổi cao rồi, ở phòng phía đông sẽ thoải mái hơn. Chúng cháu ở phòng phía tây là được. Ban ngày cháu quanh quẩn bên hai đứa trẻ. Chẳng phải lúc nào cũng ở phòng phía đông sao? Buổi tối ngủ ở đâu cũng vậy thôi. Cháu đừng tranh cãi với ngoại bà nữa. Hôm qua cháu ngồi xe cả ngày. Hôm nay lại bận rộn chuyển nhà. Chắc chắn mệt lắm rồi. Việc nhà cháu đừng lo lắng nữa. Cứ nghỉ ngơi đi, mọi việc có bà lo. Gần đến trưa, ngoại bà dẫn theo Diệp Thiên Thiên, Diệp Tiểu Niên cùng nhau đi mua rau và dược liệu. Tư Thần và Mộc Lan Chi ở nhà trông con. Lúc này mới có thời gian nói vài lời riêng với Mộc Lan Chi. Tôi đã nói rồi, lúc đầu chị dâu họ của cô sao lại tốn công sức muốn tranh giành căn nhà đến vậy. Cái sân nhỏ này tôi nhìn mà phát thèm. Để lát nữa tôi phải tìm chị dâu họ nói cho ra lẽ. Sao chị ta lại nhẫn tâm ra tay với tôi như vậy? Nếu không có mẹ tôi kéo lại một tay. Cả nhà họ vẫn còn ở quê làm ruộng. Anh họ tôi sao có thể tìm được một công việc nhà máy ở Kinh Thành? Một công việc chính thức. Chị dâu họ tôi sao có thể vào bệnh viện làm y tá? Nhắc đến chị dâu họ, Mộc Lan Trì cũng đầy bụng tức giận. Suy chút nữa anh ấy sẽ không bao giờ có thể trở về gặp bà ngoại. Mấy chuyện này nhỏ thôi. Đúng vậy, để tôi xử lý. Em làm việc anh còn không yên tâm sao? Chúng ta đừng vội đi tìm chị dâu họ. Anh nhiều năm chưa về Cẩm Thành, hoàn toàn không biết gì về tình hình của chị dâu họ. Chúng ta cứ nghe ngóng tình hình bên đó trước đã, rồi bàn bạc xem nên xử lý chị ta thế nào. Tôi cứ nghe ngóng tin tức bên đó rồi tính. Chuyện này anh đừng nói với bà ngoại. Chúng ta tự giải quyết là được. Tôi hiểu. Anh à, sắp khai giảng rồi. Chương trình học năm nhất vẫn hơi nặng. Em sợ chúng ta không có thời gian chăm sóc hai đứa nhỏ. Cũng không thể để một mình bà ngoại giúp chúng ta chăm sóc. Em đang nghĩ có nên thuê một người giúp việc không? Em đang tính xem có nên thuê người giúp việc không? Sau khi khai giảng, ban ngày để bà ngoại giúp trông hộp hộp và đồ ăn mang đi. Mình cũng không yên tâm. Ba tuổi cao rồi nên nghỉ ngơi cho khỏe, chứ không phải bận rộn vì mình. Đương nhiên, mình cũng không thể nói thẳng ra là thuê người giúp việc. Cứ bảo là nhà đông người, làm không xuể, nhờ người đến giúp một tay nấu nướng. Thời điểm này mọi người vừa mới đủ ăn no. Ngay cả ở Kinh Thành, đa số đều là công nhân bình thường. Gia đình hai vợ chồng đi làm, 1 tháng chưa chắc đã được ăn một bữa thịt. Đừng nói đến chuyện thuê người giúp việc. Nếu anh ấy công khai thuê người giúp việc, chắc chắn sẽ gây chú ý cho một số người. Anh ấy không muốn bị ai đó để ý đâu. Nhưng người giúp việc này tìm ở đâu bây giờ? Cái này đơn giản thôi. Để lát nữa mình nói với bà ngoại, chắc chắn bà có cách. Bà ngoại sống ở ngõ Phỉ Thúy mấy chục năm. Người quen biết chắc chắn không ít. Mua rau về, nghe Tư Thần nói muốn thuê người giúp việc giúp nấu cơm, trông trẻ. Bà liền đồng ý ngay. Việc này dễ thôi. Để bà đi hỏi thăm. Chắc chắn sẽ có tin nhanh thôi. Bà ngoại là người làm việc nhanh nhẹn. Ngày hôm sau đã mang tin về. Nói là trong ngõ có một ông lão. Bà lão chuẩn bị chuyển đến ở với con cái. Nhà họ có một người giúp việc ở nhà nên không cần nữa. Có thể đến nhà họ. Cô liệu đó bà đã gặp rồi. Là một cô gái siêng năng. Nấu ăn rất ngon. Cô ấy đến giúp trông trẻ nấu cơm chắc chắn là được. Hơn nữa, lương cô ấy đòi cũng không cao. 1 tháng 20 đồng. Bà ngoại có thể cho con gặp Tiểu Liễu được không? Bà gọi cô ấy đến ngay đây. Nhà mình đều ở cùng một con ngõ. Lưu Tiểu Phượng nhanh chóng đến. Cô ấy trông khoảng 27, 28 tuổi. Đôi mắt rất đẹp, khiến người ta sáng mắt. Mộc Lan Chi hỏi một vài vấn đề về thói quen sinh hoạt cá nhân của Lưu Tiểu Phượng. Cảm thấy cô ấy khá tốt. Không có thói quen kỳ quặc nào. Nhà tôi đông người. Tạm thời cô chỉ có thể ở chung phòng với bà ngoại tôi. Không vấn đề gì ạ. Vừa hai người giả ban đêm dậy đi vệ sinh con cũng có thể giúp một tay. Chắc chưa ăn cơm đâu, Tiểu Phượng ngồi xuống ăn chút gì đi. Cảm ơn Nan Chi. Không cần đâu, hôm nay con mời người nhà đi ăn cơm. Hay là mọi người cùng đi ra ngoài ăn đi.
Tư Thần, con mau xem đi, chúng ta cũng ra ngoài ăn thôi. Tiểu Phượng, nếu con có hẹn rồi thì cứ đi trước đi. Hai người nói chuyện cũng khá hợp. Tối hôm đó, Lưu Tiểu Phượng đã chuyển đến ở. Những ngày tiếp theo, Tư Thần mua sắm rất nhiều đồ đạc cho gia đình. Ít nhất họ sẽ ở đây 4 năm. Đồ dùng trong nhà đương nhiên phải sắm sửa đầy đủ. Còn gọi người đến sửa lại mái nhà bị dột, cả cửa sổ và cửa ra vào cứ kêu cót két cũng được sửa lại. Sau khi bận xong việc nhà, lúc này mới tìm cách đi hỏi thăm Mộc Nam, chi biểu tả Uông Chí Vân. Vốn dĩ anh định ra ngoài tìm người hỏi thăm, nhưng nghĩ lại, chắc chắn dì Vu sẽ biết đại khái. Thế là nhân lúc ăn tối xong ra Hồng Mát, hỏi dì Vu về Uông Tử Vân. Lúc đầu Nam Thực bị ép gả cho con nghĩ Mộc Nam Thực đã nhắc đến trong thư rồi. Con có, nên vẫn luôn không hiểu. Tại sao Uông Chỉ Vận lại làm như vậy? Dì biết về Uông Chỉ Vận nhưng cũng không nhiều lắm. Dì có thể kể cho chúng con nghe được không? Hay si, lòng người không đáy. Tử Vân chính là muốn quá nhiều. Ngược lại khiến bản thân lún sâu vào vũng bùn. Năm đó đã giúp nó nhiều như vậy rồi. Nó vẫn còn chưa biết đủ. Hiện tại Uông Tử Vân đang làm y tá ở bệnh viện thành phố. Chồng cô ta, Vu Tùng, làm quản lý kho ở nhà máy dệt. Công việc của họ, ban đầu, đều là do mẹ của Mộc Nam Chi, Lâm Tĩnh Nhiên, giúp đỡ sắp xếp. Đối với hai người từ quê lên, lại còn có hộ khẩu nông thôn, dù công việc của họ là hợp đồng. Lâm Tĩnh Nhiên năm đó cũng đã tốn không ít công sức. Ai ngờ lại là rước họa vào nhà. Suy chút nữa khiến gia đình họ tan cửa nát nhà. Bà ngoại, cả hai người họ đều có việc làm. Ban đầu không muốn Nam Chi về kinh thành, và muốn thay thế công việc của mẹ Nam Chi. Tôi có chút không hiểu. Công việc của bác sĩ dễ thay thế vậy sao? Không phải Uông Tử Vân muốn thay thế công việc của Tĩnh Nhiên, mà là con trai cô ta, Vu Phong. Vu Phong rất có chí khí, tự mình thi đỗ trung cấp chuyên nghiệp học dược sĩ. Năm nay tốt nghiệp là có thể trực tiếp đi làm ở bệnh viện. Nhưng Tử Vân cảm thấy con trai mình bị phân công xuống công xã dưới quê. Công việc ở bệnh viện quá khổ, liền muốn tìm quan hệ để nó được chuyển lên bệnh viện trong thành phố. Cô ta biết tôi quen biết vài người trong hệ thống y tế, liền nhờ tôi ra mặt giúp đỡ. Vu Phong thay thế công việc của Tĩnh Nhiên, vào bệnh viện thành phố làm việc. Trong đó phải dùng không ít quan hệ đấy. Ân tình cái thứ này dùng rồi là phải trả. Một bà già như tôi lấy gì mà trả người ta? Ân tình không được đồng ý. Chỉ cần Mộc Lan Chi không về kinh thành, chỉ có một mình bà ngoại. Uông Tử Vân sớm muộn gì cũng thuyết phục được bà ngoại để anh ta giúp Ngư Phong điều động công việc. Phải nói Uông Tử Vân cũng có vài phần tâm cơ. Ước chừng là vì chuyện này, Tử Vân mới làm ra những chuyện trái luân thường đạo đức như vậy. Suýt nữa hại Trích Chi cả đời. Ra là vậy. Nam Chi không về kinh thành đối với Uông Tử Vân mà nói, chỉ có lợi chứ không có hại. Điều tra rõ mọi chuyện. Tư Thần trong lòng lập tức có kế hoạch. Uông Tử Vân để ý nhất cái gì, anh ta sẽ khiến cô ta mất cái đó. Còn một chuyện nữa, với thân phận của Nam Chi, dù có luân phiên thế nào cũng không đến lượt cậu ấy xuống nông thôn. Nam Chi sao lại học chưa hết cấp 3 đã xuống nông thôn rồi? Đây cũng là một điểm mà Tư Thần không hiểu. Anh ta đã hỏi Mộc Nam Chi. Mộc Nam Chi chỉ biết là do khu phố sắp xếp, lúc đó cậu ấy còn nhỏ nên cũng không rõ lắm. Đều là do tôi, người làm bà ngoại, không bảo vệ tốt. Trích Chi lúc đó thường rất loạn. Tôi lại vừa hay bị bệnh nhập viện, nhận được sự xúi giục của một số người. Không biết vấn đề nằm ở đâu mà cứ ép Nam Chi xuống nông thôn. Đến khi tôi ở bệnh viện biết chuyện này thì Nam Chi đã lên tàu đi về phương Nam rồi. Nhắc đến chuyện cũ này, bà Vu rất hối hận. Nếu lúc đó ông ấy không ốm, chắc chắn Mộc Nam Chi không phải xuống nông thôn chịu khổ mấy năm trời. Tư Thần vốn dĩ đã rất nghi ngờ trong lòng. Nghe chuyện này càng thấy kỳ lạ. Mấy năm đó tuy có hơi loạn, nhưng nhà bà Vu đều là gia đình theo đường lối chính thống. Không đến mức bị người ta nhắm vào, một ý nghĩ nhanh chóng xuất hiện trong đầu Tư Thần. Chẳng lẽ vào thời điểm đó, Uông Chỉ Vân đã tính kế Mộc, nại chị và bà Vu như vậy sao? Thì con người này thật độc ác. Chuyện này cách đây nhiều năm rồi, điều tra hơi khó khăn. Nhưng chút chuyện nhỏ này không làm khó được Tư Thần. Anh ta có trương thuật để điều tra chuyện cũ. Còn một tuần nữa mới khai giảng. Tư Thần dẫn Diệp Tiểu Niên bắt đầu đi dạo chơi trong thành phố để làm quen với môi trường. Đi dạo cả buổi sáng. Gần trưa hai người mới về nhà. Từ đằng xa, anh đã thấy có mấy người đang nhìn ngó về phía sân nhà. Thỉnh thoảng còn nói nhỏ vài câu. Cái con Uông Chỉ Vân này mồm mép thật là lợi hại. Tôi thấy Nam Chi sắp bị hắn ta nói cho khóc đến nơi rồi. Hắn ta đúng là mở mắt nói điêu. Nạn Chi xuống nông thôn mấy năm nay, hắn ta tổng cộng đến thăm chị Đại được mấy lần đâu.
mà cũng dám nói là hắn ta luôn chăm sóc chị Đại. Người ta chị Đại mấy năm nay thân thể khỏe mạnh thế nào? Tư Thần vừa nghe đến cái tên Uông Chỉ Vân này, liền biết là cái loại biểu tấu như Mộc Lan đến. Xem ra không chỉ có cậu ta nhớ thương Uông Chỉ Vân, bên cậu ta cũng luôn để mắt đến động tĩnh bên này. Bọn họ mới đến được mấy ngày, hắn ta đã sốt ruột tìm đến cửa rồi. Vậy thì tốt, thử xem hắn ta một chút. Biểu tấu không có được nhà của Nạn Chi, đã bán nó đi với giá 200 đồng. May mà gặp được Tư Thần, mới có thể trở về bên cạnh bà ngoại. Biểu tấu vậy mà còn mặt dày không nhận nhà. Mộc Nam Chi, cô có lương tâm không vậy? Tôi tốt bụng viết thư báo cho cô biết bà ngoại cô ốm. Cô không cảm ơn còn trở mặt cắn ngược lại. Bà ngoại tôi chỉ bị cản thôi. Cô nói với tôi thế nào? Cô nói bà ngoại tôi nhập viện chờ tiền cứu mạng. Nhưng hồi đó tôi ở dưới quê căn bản không kiếm đâu ra 200 đồng. Nếu không gặp được chồng tôi, giờ tôi chết hay sống cũng không biết nữa. Uông Tử Vân trông có vẻ chưa đến 40 tuổi. Ai mà ngờ được chuyện hồi xưa, anh ta vẫn chỉ là một cô gái quê đến nương nhờ. Họ hàng vừa mới gả cho Vu Tùng, một người anh họ xa của Mộc Nam Chi. Lần đầu đến nhà họ, ngồi bên bàn trà mà không dám nói một lời, giờ lại trở nên lanh lợi đến thế. Nói cô ta là diễn viên cũng không ngoa. Vừa nãy còn hống hách cãi nhau với Mộc Nam Chi, vừa quay mặt sang nhìn Vu bà ngoại, lập tức đổi thành một bộ dạng đáng thương khác. Tam bà, sự việc không phải như Nam Chi nói đâu ạ. Lúc đó bà bị cảm nặng như vậy, cháu sợ chót đi được. Bác sĩ nói bà sốt đến 40 độ. Tuổi này thì làm sao mà chịu nổi. Vì quá lo lắng nên cháu mới gửi điện cho Nam Chi, bảo cho anh ấy biết bà bệnh nặng, cần phải nhập viện điều trị. Bà cũng biết mấy năm nay vì chuyện Tiểu Tùng đi học, trong tay cháu không có tiền bạc gì. Nếu bà nhập viện thì cháu không có tiền để lo. Thực sự là không còn cách nào khác nên cháu mới gửi điện cho Nam Chi, bảo anh ấy nhanh chóng xoay tiền, để cháu còn lo liệu cho bà nhập viện. Cháu đã gửi điện rồi, nhưng mấy ngày liền Nam Chi vẫn chưa trả lời. Lúc đó bà đã bắt đầu hạ sốt. Cháu lại đặc biệt viết cho anh ấy một bức thư, bảo anh ấy đừng lo lắng cho bà. Bên này có cháu lo liệu hết rồi, cũng không biết là xảy ra vấn đề ở đâu nữa. Khó Chi hình như không nhận được bức thư này. Uông Chỉ Vu càng nói càng tủi thân, vẻ hống hách vừa nãy biến mất không còn. Trong chớp mắt đã mếu máu khóc lên, nhưng trong lòng anh ta vẫn có chút đắc ý. Vài ba câu, anh ta có thể đẩy hết mọi trách nhiệm một cách sạch sẽ. Hừ, bà không có tiền, sao nào? Tôi nghe nói bà cứ cách vài bữa lại ra ngoài ăn đó. Xin bà đừng có giả tạo nữa tái chà chà. Mấy đồng lương của tôi thế nào, mọi người còn lạ gì mà. Phung phí à, Tam nãi nãi, con người cháu thế nào, bà chắc chắn cũng biết. Chuyện bình thường khó mà biết được khi không ở bên cạnh. Cháu 3 ngày 2 bữa chạy qua đây, sợ bà đau đầu nhức óc hay cần giúp đỡ. Cháu làm nhiều như vậy nhưng chưa bao giờ đòi hỏi báo đáp. Bây giờ, Nam Chi dẫn theo một đám người lớn như vậy về kinh thành, lại trở mặt với cháu thật sự là thấy lạnh lòng. Tam nãi nãi, bà cũng thấy rồi đó, Diệp gia chỉ là một đám nhà quê. Họ vừa đến kinh thành đã xông thẳng vào ở trong sân của bà. Sau này cái sân này em là không còn may mắn nữa. Còn nữa, Khó Chi, cháu luôn cảm thấy chị dâu không nghĩ cho cháu. Nhưng cháu xem cháu làm ra cái chuyện gì đây? Chị dâu đang nói linh tinh gì vậy? Đây vốn dĩ là nhà của tôi về nhà mình còn cần lý do sao? Khó Chi cháu tự về ở thì chắc chắn không có vấn đề gì. Để tôi xem cháu dẫn bao nhiêu người về đây. Tôi chưa từng nghe nói chuyện em chồng về nhà mẹ đẻ của chị dâu ở. Thậm chí còn dẫn theo một người nhà họ Diệp không liên quan. Uông Chỉ Vân đã sớm dò hỏi rồi, Diệp Tiểu Niên và Tư Thần chỉ là anh em họ. Người như vậy mà cũng được ở trong sân nhỏ của bà ngoại. Sao anh ta có thể không tức giận hay cho một câu người không liên quan? Vậy tôi phải hỏi chị, Uông Chỉ Vân là người gì? Nếu tôi nhớ không nhầm thì, chị tuy là chị dâu của Khó Chi, nhưng họ hàng xa lắc. Chồng chị, Vu Tùng, cháu họ đời xa của bà ngoại. Hơn nữa còn là đời thứ 5 rồi. Người như chị mới là không liên quan. Có mặt mũi nào đứng đây nói tôi là người ngoài? Tư Thần ung dung bước vào sân nhỏ. Qua mấy ngày quan sát, anh đã sớm phát hiện bà ngoại Vu và Mộc Lan Chi đều giống nhau. Hai người đều có tính cách ôn hòa, không phải là người thích cãi nhau với người khác. Đặc biệt là bà ngoại Vu, bình thường bà nói chuyện làm việc đều rất tùy hòa. Dù cho lúc đầu anh ấy biết Uông Tử Vân ngáng chân sau lưng, suy chút nữa hại Mộc Nam Chi một phen, nhưng anh ấy cũng chỉ là không qua lại với Uông Tử Vân thôi, cũng không tìm cô ta gây phiền phức. Có thể thấy anh ấy là người hiền lành. Hôm nay Uông Chỉ Vân sở dĩ dám trắng trợn tìm đến tận cửa như vậy, em là đã sớm nắm rõ tính tình của hai bà cháu. Cô ta đây là chọn của hồng mềm mà bóp.
Tiếc là cô ta không hiểu rõ anh ấy. Tư thần anh ấy chưa từng chùn bước trước ai cả. Anh là Tư Thần. Đúng vậy, em thấy Tư Thần tốt. Đã mọi người đều đến đông đủ rồi. Vậy thì chúng ta nói thẳng ra đi. Tam nãi nãi, hôm nay tôi đặc biệt đến đây một chuyến. Cũng là vì tốt cho bà. Bà cũng thấy rồi đấy, sau khi người nhà họ Diệp đến, trực tiếp chiếm lấy cái sân nhỏ này làm của riêng. Bọn họ ở kinh thành không có người thân thích. Muốn đứng vững chân chỉ có thể gặm nhấm xương máu của bà. Còn việc cô nghĩ nhiều hay không? Tư Thần và Chi Chi đều là con ngoan cháu hiền. Bọn trẻ không tệ như cô nói đâu. Bà ngoại cuối cùng cũng không nhịn được lên tiếng. Hôm nay gây ra chuyện ầm ĩ như vậy, bị hàng xóm láng giềng vây xem. Bà lòng đầy bất đắc dĩ, thậm chí có chút hối hận. Ngày xưa sao lại giúp đỡ cái nhà đó làm gì? Giá mà mình nghĩ nhiều hơn thì tốt rồi. Vừa mới nhà họ Diệp đến, Tam bà đã bị ép chuyển sang nhà phía Tây ở. Chẳng lẽ chuyện này còn chưa đủ chứng minh lòng lang dạ sói của nhà họ Diệp sao? Ngay từ ngày đầu tiên họ dọn đến, họ đã tính kế bà rồi. Lời của Uông Chỉ Vân khiến mấy vị người lớn tuổi vây xem có quan hệ tốt với Vu bà ngoại đều rất lo lắng nhìn về phía Vu bà ngoại. Họ đều là những người từng trải, hiểu rất rõ nếu con cái bất hiếu sẽ làm ra những chuyện gì. Đuổi người già trong nhà ra nhà phía Tây, như vậy đã là tốt rồi. Còn có người trực tiếp đuổi người già ra nhà ngang. Thông thường nhà ngang sẽ không có sưởi, rất lạnh. Mùa đông dù có lò sưởi thì trong nhà vẫn lạnh lẽo. Vu bà ngoại bây giờ ở nhà phía Tây. Nhỡ đâu trước khi vào đông lại bị đuổi ra nhà ngang phía Đông, thì ngày tháng khó khăn lắm. Là tự tôi chủ động chuyển ra nhà phía Tây. Chỉ sinh được một cặp long phượng. Con còn nhỏ, để chúng nó ở nhà phía Đông cũng không có vấn đề gì. Tốt rồi Tử Vân, cô đừng có mà ở đây ăn nói lung tung nữa. Giờ cũng muộn rồi, tôi không giữ cậu ăn cơm đâu. Bà ngoại Vu sống ngần ấy tuổi rồi, vẫn rất thấu đáo. Trước đây cậu ta không biết tâm tư của Uông Chỉ Vân, luôn coi cậu ta như người thân đối đãi. Bây giờ cậu ta biết rồi, đương nhiên sẽ không để cậu ta dắt mũi nữa. Tam nãi nãi, tôi làm vậy đều là vì tốt cho bà. Sao bà vẫn không hiểu lòng tốt của tôi vậy? Bây giờ bà bị người nhà họ Diệp che mắt rồi. Chắc chắn là không nghe lọt tai tôi nói đâu. Vậy hôm nay tôi sẽ làm người xấu, giúp bà đuổi người nhà họ Diệp ra ngoài. Đợi sau này bà chắc chắn sẽ cảm kích tôi. Các người nhà họ Diệp có chủ ý gì? Có thể qua mắt được Tam nãi nãi nhưng không qua mắt được tôi. Hôm nay tôi nói thẳng ở đây. Nếu người nhà họ Diệp các người hôm nay không dọn đi, tôi với các người chưa xong đâu. Uông Chỉ Vu, những lời này dám đặt tay lên lương tâm mà nói không? Tôi là chồng của Nam Chi. Tôi đưa vợ con về ở nhà mẹ đẻ của cô ấy. Thì liên quan gì đến cậu? Bàn tay của cậu vươn xa quá rồi đấy. Cậu đừng quên thân phận của mình. Cậu chỉ là họ hàng xa của Du già. Chuyện nhà chúng tôi cậu bớt lo đi. Còn nữa, hôm nay ở đây tôi nói mới là quyết định. Bà ngoại, hôm nay có thể để cháu toàn quyền xử lý chuyện của Uông Tử Vân được không? Được, bà tuổi cao rồi không muốn giận. Việc này giao cho cháu. Bà Vu liếc nhìn Uông Tử Vân, rồi quay người vào nhà. Vừa nãy hình như bà nghe thấy hai đứa trẻ tỉnh giấc. Uông Tử Vân ngớ người. Tam nãi nãi, hôm nay chuyện lớn như vậy sao bà lại đi? Uông Chỉ Vu, cháu đừng phí tâm cơ ở đây. Đều là cáo già ngàn năm. Cháu bay cháu liêu trai với ai vậy? Chút tâm tư nhỏ mọn của cháu chúng ta sớm đã biết. Hôm nay cháu đã tìm đến tận cửa. Vậy chúng ta dứt khoát nói toạc ra hết. Ngày đó Lan Chi tại sao có thể gả cho tôi? Trong lòng cháu rõ nhất. Ngày đó, cháu dùng tiền mua chuộc Chi Chi, người có quan hệ tốt với Lan Chi. Suýt chút nữa đã bán Lan Chi đi rồi. Chúng ta đều biết rõ cả. Cháu cũng đừng ở đây giả bộ đáng thương. Bấm số cầm. Hôm nay trước mặt tất cả bà con lối xóm, tôi, Tư Thần, cũng không vòng vo với cháu. Từ nay về sau, cả nhà các người đừng làm chủ với nhà chúng tôi nữa. Càng đừng tranh giành những thứ vớ vẩn. Bất kể là công việc của mẹ vợ tôi hay là cái sân nhỏ này, cháu đừng hòng nghĩ tới. À phải rồi, cô có thời gian mà tơ tưởng đến tiền bạc của Vu thì thà lo cho nhà mình đi. Tôi nghe nói chồng cô với một nữ công nhân cô nên về lo chuyện nhà mình trước đi. Lắm. Tư Thần, cô là cái thá gì? Cô tưởng cô bịa chuyện láo tét ra là tôi sẽ nghe cô chắc. Cô bớt mơ đi. Còn chuyện đoạn tuyệt quan hệ, cái này không phải cô muốn là được đâu. Cô tin hay không tin Vu già cũng không phải cô đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Dạo này chồng cô có phải bỗng dưng thích sạch sẽ không? Cô nghĩ một người đàn ông bình thường luộm thuộm, tại sao bỗng dưng lại thích trải chuốt bản thân? Chắc chắn là có người bên ngoài rồi. Tôi khuyên cô, mau giữ lấy cái mảnh đất đừng tơ tưởng đến những thứ không thuộc về mình. Con người ta ấy mà. Làm chuyện xấu nhiều quá sẽ Thần đã đả kích sâu sắc Uông Tử Vân. Tất cả lý trí của cô ta tan biến trong nháy mắt. Vì những lời Tư Thần nói đều đúng. Gần đây Vu Tùng rất thích trưng diện. Mấy hôm trước anh ta còn cười nhạo cô. Lão Khổng lại cứ thích khoe mẽ như chim công. Nghĩ đến đây cô ta chỉ muốn lao về nhà bóp chết anh ta. Nghĩ đến đây cô ta chỉ muốn xông về nhà bóp chết hắn.
Tư Thần, cậu đã nói gì với anh ta vậy? Sao sắc mặt anh ta đột nhiên thay đổi vậy? Hi hi, sợ sau này anh ta sẽ không còn thời gian đến tìm cậu gây phiền phức nữa. Nói cho cậu một tin tốt nè, bố mẹ qua năm mới sẽ đến. Thật á? Vậy thì tốt quá. Bố mẹ đến thì phải vui mới đúng chứ. Sao tớ thấy cậu ủ rũ vậy? Bố mẹ đến thì phải sắp xếp chỗ ở chứ. Mà tớ lại không quen thuộc chỗ này. Tìm nhà thật sự rất khó. Mãi mà không tìm được căn nào phù hợp, lại không có thời gian đi xem từng nhà một. Hai người nói chuyện về chuyện bố mẹ đến. Uông Chỉ Ánh mất hết lý trí, gần như không suy nghĩ gì cả, mà nói với Mộc Lan những điều mà Chi không muốn nhắc đến nhất trong lòng. Nếu nói là gặp báo ứng, vậy còn Lâm Tiến Nhiễm thì sao? Những đại phu cùng đi xuống nông thôn khám bệnh, đều bình an vô sự trở về kinh thành. Sao cậu ta lại mất tích? Lẽ nào cậu ta cũng đã làm chuyện gì trái với lương tâm? Gặp báo ứng nên không về được. Mẹ tớ đối xử với cậu tốt như vậy, vậy mà cậu lại nói về mẹ tớ như bây thế. Giờ cậu cút ngay cho tớ. Mẹ anh ta mất tích, luôn là một vết thương lòng của Mộc Lan. Hôm nay bị Uông Chỉ Vân nói như vậy, khiến Mộc Lan Chi không thể nhẫn nhịn được xông lên phía trước dùng sức đẩy Uông Chỉ Vân. Hay cho cô Mộc Lan Chi, cô lại dám đẩy tôi. Xem hôm nay tôi có đánh chết cô không? Cô mới là đồ vong ơn bội nghĩa, ngoại bà nuôi cô lớn như vậy. Cô lại dâng cả cái sân của ngoại bà cho cái họ Diệp kia. Trong lúc nói chuyện, Uông Chỉ Vân xông lên định đánh Mộc Lan Chi. Cái tay vừa giơ lên của cô ta, còn chưa kịp chạm vào mặt Mộc Lan Chi, đã bị Tư Thần nắm lấy. Nhân lúc Uông Chỉ Vân chưa kịp phản ứng, Mộc Lan Chi giơ tay tát mạnh một cái vào mặt cô ta. Uông Chỉ Vân, những chuyện cô làm với tôi đều nhớ hết. Cái tát hôm nay coi như đoạn tuyệt tình thân của chúng ta. Từ nay về sau cô đi đường tôi đi đường tôi, cô độc mộc nhà chúng ta. Nếu cô còn dám giơ tay, tôi lấy dao chặt cô. Tư Thần không ngờ, người vợ luôn dịu dàng của mình bỗng nhiên hung dữ như một con sư tử nhỏ. Anh cười híp mắt nhìn cô một cái, kéo Uông Chỉ Vân ra ngoài cổng viện. Những người vừa nãy đứng ngoài cổng viện xem náo nhiệt, vội vàng nhường ra một lối đi. Tư Thần, cậu buông tớ ra, đồ nhà quê như cậu mà cũng dám chạm vào tớ. Tớ sẽ báo công an bắt cậu. Tôi không đánh phụ nữ, nhưng nếu cô còn đến nhà chúng tôi gây sự, chia rẽ nữa, tôi không ngại tìm đến Vu Tùng đâu, đánh cho hắn răng rơi đầy đất. Cậu dám à? Cậu thử làm ầm lên xem tôi có dám không? Hôm nay để mọi người trong xóm chê cười rồi. Mọi người có lẽ vẫn chưa hiểu rõ về sẽ bị lời của Uông Chỉ Vân cố ý dẫn dắt theo hướng xấu, nghĩ rằng tôi thật sự đến để chiếm đoạt gia sản nhà Du Vốn dĩ tôi không muốn giải thích, nhưng 4 năm tới tôi sẽ sống ở đây. Cho nên tôi vẫn muốn mọi người trong xóm đừng hiểu lầm. Tôi có thể đến kinh thành không phải dựa vào bất kỳ mối quan hệ nào, mà là dựa vào bản lĩnh của mình. Với thân phận thủ khoa khối tự nhiên của Giang Phổ, nói cách khác, tôi đã thi đỗ vào Đại học Kinh Thành. Nam Chi và em gái tôi để học. Tôi tin rằng mưa dầm thấm lâu, sau này mọi người sẽ tự biết tôi rốt cuộc là người như thế nào. Tư Thần đến kinh thành vẫn luôn rất kín tiếng, ngay cả người giao sữa ở cửa hàng tạp hóa cũng không biết, đến cả người giao sữa ở cửa hàng tạp hóa còn không biết. Hóa ra cậu ta là người đứng đầu khối tự nhiên của thành phố Phổ năm nay. Mấy người lớn tuổi vừa nãy còn nghi ngờ cậu ta. Sau khi biết chuyện này, lập tức không còn nghi ngờ nhân phẩm của cậu ta nữa. Phải nói là những người dân chất phác hiện tại vẫn có thiện cảm với người đứng đầu khối tự nhiên. Từ Thành, chúng tôi tin cháu. Cháu mau về nhà đi. Bà ngoại cháu chắc đang buồn lắm đấy. Cảm ơn bà Tống, cháu sẽ về ngay ạ. Uông Chỉ Vân sau này tránh xa nhà tôi ra, nếu không sẽ không chỉ đơn giản là ăn một cái tát như hôm nay đâu. Uông Chỉ Vân không còn muốn tranh cãi vài câu với Tư Thần. Nhưng khi đối diện với đôi mắt lạnh lẽo của cậu ta bất giác chùn bước, dù trong lòng không cam tâm. Cuối cùng, Uông Chỉ Vân bị hàng xóm chỉ trỏ, không dám nói một câu nào, lùi thủi bỏ đi. Nhưng cậu ta không về nhà ngay, mà đến nhà máy dệt. Những lời Tư Thần nói hôm nay khiến cậu ta buồn, định đi dò hỏi xem Dư Tùng có thật sự giấu cậu ta, làm chuyện gì mờ ám không. Lúc này Uông Chỉ Vân vẫn hoàn toàn không biết, chuyện này chỉ là Tư Thần nói vu vơ thôi. Nhưng cậu ta thật sự có thể moi ra được nhiều chuyện lắm. Bị Uông Chỉ Vân làm ầm ĩ như vậy, ngoại vu đúng là trong lòng không thoải mái. Những năm nay, bà luôn xem Uông Chỉ Vân như con gái, bất kể gặp chuyện gì, giúp được thì giúp. Ai ngờ cuối cùng lại bị cô ta đồng ý. May mắn là ngoại vu cũng không yếu đuối đến thế. Chỉ một chút đả kích này mà khiến bà suy sụp. Chi, ngoại không sao. Chỉ là trong lòng ngoại hơi buồn thôi. Chị dâu họ của con lúc mới đến nhà mình tốt đẹp biết bao. Sao chỉ vài năm mà đã thay đổi hoàn toàn thế này? Ngoại ơi, những chuyện này qua rồi. Sau này con và Hòa Hòa sẽ từ từ ở bên cạnh ngoại. Còn nữa, hôm nay Vương Giả Vân chạy đến nhà làm loạn, chính là ỷ vào cái họ của ngoại tốt. Sau này có con ở đây, Uông Chỉ Vân muốn đến nhà cũng phải cân nhắc xem mình có thể trốn thoát được không. Ngoại vu rất tán thành gật đầu. Tính cách của mình, bà hiểu rõ nhất. Đúng là có hơi mềm yếu. Đồng thời bà cũng biết, trước đây trong nhà chỉ có bà và Mộc Lan Chi. Hai người tính cách đều mềm mỏng, nên mới khiến Uông Chỉ Vân cho rằng nhà họ dễ bắt nạt. Bây giờ có Tư Thần là đàn ông trụ cột trong nhà, cô ta làm gì cũng nên dè chừng, sẽ không còn tùy tiện làm cản như trước nữa. Hôm nay bị Uông Chỉ Vân làm ầm ĩ, chút nữa thì tôi quên mất chuyện chính. Sau này hai đứa đi học, ngày nào cũng đi xe buýt cũng bất tiện.
Ở đây tôi vừa hay có một tờ phiếu mua xe đạp. Phiếu này các cháu cầm lấy mua xe đạp đi. Ngoại ơi, cháu chỉ cần phiếu mua xe đạp thôi ạ. Chúng cháu tự có tiền mà. Các cháu có tiền, đó là của các cháu. Đây là chút tấm lòng của ngoại. Cháu kết hôn ngoại chưa sắm sửa gì cho cháu cả. Nhưng ngoại sẽ không thiếu cháu thứ gì đâu. Về sau ngoại sẽ sắm sửa cho cháu hết. Tuy rằng 120 tệ trong mắt người khác không là gì, nhưng anh vẫn để Mộc Nam Chi nhận lấy. Nam Chi, em nhận đi, sau này em đối xử với ngoại không tốt bằng thì sao? Cảm ơn ngoại. Ăn cơm chưa xong, Tư Thần liền dẫn Mộc Nam Chi đi, rất nhanh đã mua được xe đạp. Nam Chi lên đi, chúng ta đi dạo một vòng quanh đây nhé. Tôi rành kinh thành lắm. Vừa hay dẫn em đi dạo xung quanh làm quen đường. Giữ chắc nhé. Tư Thần đạp xe chở Mộc Nam Chi thong thả đi trên đường lớn. Mặt mày rạng rỡ. Đã lâu rồi anh ấy mới thấy thoải mái như vậy. Sau lưng là người mình yêu. Trong tối là cuộc sống vô ưu của anh. Cuộc đời anh không một chút áp lực. Toàn là hạnh phúc. Đây chính là Đại học Kinh Thành của chúng ta. Sau này chúng ta sẽ sống ở đây 4 năm. Hay là bây giờ vào trong dạo một vòng đi. Được thôi, Đại học Kinh Thành chiếm diện tích rất lớn. Hai người đạp xe loanh quanh bên trong một vòng. Vậy mà lại hơi lạc đường. Tư Thần, anh xem bên kia có phải đang tổ chức khóc tiếng Anh không? Mộc Lan chỉ mắt sáng lên, liếc mắt đã thấy ở một cái đình. Mấy sinh viên Trung Quốc đang cùng mấy bạn du học sinh nói cười cười. Không khí trông khá thoải mái. Chắc là tiếng Anh có ích rất nhiều. Tôi đoán chắc chẳng mấy chốc chúng ta cũng sẽ dùng đến. Tư Thần, anh thật là có tầm nhìn xa. Mộc Lan Chi vô cùng ngưỡng mộ nhìn Tư Thần. Anh ấy dường như cái gì cũng có thể đi trước người khác một bước. Lúa mạch không phải là lúa mì, túi xách không phải là... Việc học tiếng Anh bây giờ cũng vậy. Lúc đó tôi học kinh tế mà. Đương nhiên phải đi đầu thời đại rồi. Hai người ở bên ngoài la cả một hồi. Lúc về nhà thì trời đã tối rồi. Dì Vu còn lo lắng hai đứa có chuyện gì không. Không mua được xe đạp, nên giờ mới về muộn như vậy. Xe đạp mua được ngày ấy mà. Là do lúc về bọn con đi ngang qua trường. Bọn con vào đó dạo một vòng, nên mới về muộn như thế. Một chiếc xe đạp chắc chắn là không đủ dùng. Trước khi khai giảng, phải dẫn Tiểu Niên đến chợ đen ở Kinh Thành một chuyến. Mua thêm một vé xe đạp nữa. Chiếc xe đạp mới này của Tiểu Niên sau này sẽ thuộc về con. Cho con 4 phần, anh Tư Thần đừng có qua mặt con đấy. Anh có bao giờ chiều em đâu. Bắt đầu từ ngày mai, em không cần phải ngồi xe buýt nhỏ chạy khắp nơi nữa. Cứ đạp xe từ từ làm quen với mọi thứ ở Kinh Thành. Anh cho em 1 tháng. Chạy hết các ngõ ngách lớn nhỏ ở Kinh Thành, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Diệp Tiểu Niên mừng đến ngay người. Bây giờ đừng nói là chạy khắp Kinh Thành. Bảo cậu ấy chạy khắp cả nước cậu ấy cũng chịu. Ý định ban đầu của Tư Thần là sợ Tiểu Niên bị lạc ở Kinh Thành, nên mới bảo cậu ấy làm quen kỹ với môi trường ở Kinh Thành. Nhưng không ngờ không lâu sau đó, Diệp Tiểu Niên nhờ vào sự quen thuộc với Kinh Thành đã cứu mạng cậu ấy và Tư Thần. Thời gian thấm thoát trôi qua, đến ngày Tư Thần và Mộc Nam Chi khai giảng. Diệp Thiên Thiên nhập học vào ngày 26, trễ hơn họ vài ngày. Vào ngày đưa tin, cố ý đi theo để cùng nhau đến Đại học Bắc Kinh tham quan.